Nếu bị ma đeo bám, vậy chúng ta sẽ trốn thoát như thế nào? Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Đăng ký hội viên, like, comment ủng hộ team nha. Tôi vừa đi công tác về thì thấy Như Yên tiến về phía tôi. Linh Linh, tớ cảm thấy tối qua có người hôn tớ. Hôn cô ấy, ở trong phòng tổng cộng chỉ có 3 người. Và tuần trước tôi đi công tác không về. Giao Giao là một người nghiện học, hàng ngày về sớm về muộn, tâm trí đều đang học tập. Làm sao có thể làm chuyện này? Có phải là người bên ngoài không? Không có khả năng. Ở đây có giám sát khắp nơi, không ai dám như vậy. Gặp ác mộng à? Không, là thật. Hôm đó tôi mơ hồ, nhìn thấy một bóng đen trước mặt tôi. Nhưng khi tôi mở mắt ra, người đó đã biến mất. Chắc chắn là Giao Giao. Khi cậu ta quay lại, tôi sẽ tính sổ với cậu ta. Nói xong Như Yên liền đi ra ngoài. Tôi không nghiêm túc, đến phòng ngủ nghỉ ngơi. Ngay sau đó, tôi bị đánh thức bởi tiếng ồn bên ngoài. Vì vậy, đứng dậy và đi ra ngoài xem tình hình. Có phải cậu lén hôn tôi vào ban đêm không? Cậu có bệnh không? Ai hôn cậu? Thật sự coi bản thân là Như Yên trong tiểu thuyết à? Hai người cãi nhau cực kỳ dữ dội. Tôi ở bên cạnh cũng không biết khuyên thế nào. Tôi không thể sống ở đây nữa. Linh Linh, tôi khuyên bạn cũng nên nhanh chóng chuyển đi. Đừng làm bạn cùng phòng với tên biến thái này. Cuối cùng, Như Yên xách vali chuyển ra ngoài ngay tại chỗ. Đêm đó tôi nằm lăn lộn trên giường. Như Yên là có chút công chúa nóng này, ngày thường không dễ hòa hợp lắm, nhưng cũng không phải người biết nói dối. Nhưng Giao Giao chồng cũng là một người rất bình thường. Cảm thấy sẽ không làm loại biến thăng ga không thể giải thích này. Mọi thứ cảm thấy thuộc về cảm giác. Để đề phòng, tôi sẽ lấy máy dự phòng ra, để lại video bên giường của tôi, sau đó mới chui vào chăn. Sáng sớm tôi vẫn chưa thức dậy. Giao Giao chạy đến hỏi tôi Linh Linh, tối qua cậu có đến phòng hôn tớ không? Tôi đột nhiên nổi da gà. May mà tối qua có để lại video quay lại. Sau khi thức dậy, tôi nhanh chóng lấy ra bằng chứng. Giao Giao xem xong video, sắc mặt càng xấu xí. Tối qua chắc chắn có người hôn tôi. Thật sự không phải là gặp ác mộng sao? Linh Linh nghĩ xem, chẳng lẽ tôi và Như Yên sẽ gặp cùng một cơn ác mộng sao? Tôi cũng cảm thấy có gì đó không ổn. Giao Giao lập tức liên lạc với Như Yên. Tuy nhiên, bất kể bạn gọi điện thoại và nhắn tin như thế nào, cậu ấy không trả lời. Tôi đoán là Như Yên vẫn đang hiểu lầm Giao Giao, tức giận với cậu ấy. Thế tôi gọi điện thoại, nhưng bây giờ vẫn không trả lời. Linh Linh, căn nhà này không thể ở được nữa. Chuyện gì vậy? Căn nhà này có vấn đề gì sao? Có chuyện xảy ra trong căn phòng này. Sớm nhất là một ông bố đơn thân, sống ở đây với con gái. Kết quả là bị cướp nhà. Cả hai đều chết. Chủ nhà là dì tôi. Kể từ đó, ngôi nhà này đã trống rỗng 10 năm. Bởi vì gần đây tôi đi học đại học, nhìn nhà gần trường, thế là vào ở rồi. Tôi không ngờ căn nhà này có gì đó không ổn. Xin lỗi, Linh Linh, tớ thực sự nghĩ rằng nó sẽ ổn thôi. Tiền thuê nhà tớ trả lại cho cậu. Cậu chuyển đi đi. Nói xong Giao Giao kéo vali của cô ấy có vẻ. Tôi không muốn ở trong căn phòng này nữa. Quay người bỏ chạy. Tôi đứng tại chỗ, người hơi bối rối. Là một người vô thần, tôi đột nhiên nghe được một câu nói kỳ lạ như vậy. Thật sự là có chút không phản ứng được. Nhưng Giao Giao với tư cách là chủ nhà đều đã bỏ trốn rồi. Chắc là sau này cũng sẽ không cho tôi thuê căn nhà này nữa. Và sống một mình trong một ngôi nhà giết người hơi đáng sợ. Nghĩ đến đây không có ý định đơn giản đóng gói một cái túi nhỏ. Tôi định đến chỗ bạn trai 2 ngày trước. Vừa ra khỏi khu phố, chỉ thấy một đám người vây quanh cửa. Bên cạnh là xe cứu thương và xe cảnh sát. Trên mặt đất là một vũng máu đen lớn và một xác chết được bao phủ bởi vải trắng. Và cách đó không xa có một cái vali. Chiếc vali đó chính xác là của Giao Giao. Thật là một cô gái tốt, thế mà đã đi rồi. Ngày nay người ta lái xe thật là vô đạo đức. Tôi sợ chết khiếp. Giao Giao chết rồi, người tiếp theo sẽ không phải là tôi chứ. Ngay lúc này, điện thoại đổ chuông. Đó là bạn trai tôi ở gần đó. Linh Linh, có gì theo sau em. Ông ấy sẽ không vui nếu em đi tiếp. Tôi sợ quá. Nhìn lên, Ngài Khôn thực sự ở phía đối diện. Nghe anh này, em không thể đi xa hơn nữa. Nếu không thứ đó không vui sẽ giết em. Cách duy nhất là quay lại. Nếu là người khác nói vậy thì thôi. Người nói như vậy là Ngài Khôn. Bà ngoại của anh ấy là xuất mã tiên nổi tiếng ở Đông Bắc. Bản thân anh ấy từ nhỏ đã có mắt âm dương, có thể nhìn thấy những thứ mà người bình thường không nhìn thấy. Rất có thể anh ấy đã đúng. Như Yên, Giao Giao hai người đều gặp phải chuyện lạ. Sau khi rời khỏi nhà, bây giờ Giao Giao đã chết rồi. Như Yên sống chết không rõ. Như Ngài Khôn đã nói, những thứ trong ngôi nhà giết người. Ông ấy không cho phép chúng tôi rời đi, nếu không sẽ giết chúng tôi. Tôi phải quay lại từng bước một.
Ngay sau khi tôi trở về phòng, trên điện thoại lại nhận được mấy tin nhắn. Xin chào, cô là mẹ của Như Yên. Cô thấy cháu gọi điện thoại cho Như Yên rất nhiều. Cháu là bạn của Như Yên đúng không? Hôm nay Như Yên đã chết rồi. Không biết chuyện gì đã xảy ra với nó. Đột nhiên cầm dao chém về phía mình. Không còn hơi thở tại chỗ. Tôi lập tức tê cả người. Đồng thời cũng may mắn mình có một người bạn trai tốt. Ngay lúc đó điện thoại lại đổ chuông. Từ Ngải Khôn. Linh Linh, em phải bình tĩnh. Anh sẽ giúp em tìm cách. Em mở video cho anh xem căn nhà này. Tôi mở video, lật điện thoại, sau đó đi một vòng trước phòng khách. Khi nhìn lại điện thoại, sắc mặt anh ấy lập tức trở nên khó coi hơn nhiều. Ngôi nhà này là một ngôi mộ. Linh Linh, em đang gặp rắc rối lớn. Lỗi tại anh. Lúc em thuê phòng, anh đang đi công tác, không đến xem phòng với em. Nếu anh có thể đến, sẽ không để em phải sống ở đây. Em cũng sẽ không bị vướng vào chuyện này. Cho nên em chỉ có thể chờ chết sao? Không phải. Chiếc khăn lụa anh tặng trong lễ hội lần trước, em nó bên người không? Vâng, đặt nó lên mặt. Cái đó sẽ không tìm thấy em nữa. Khăn lụa là bà anh đã làm phép. Khi em ngủ vào ban đêm, che mặt là được rồi. 7 ngày liên tiếp, nó vẫn không tìm thấy ai. Sẽ nghĩ rằng ngôi nhà này thực sự không có ai. Lúc đó em lại chạy ra ngoài, hắn sẽ không theo kịp. Đêm đó sau khi tôi đắp chăn, che khăn lụa lên mặt tôi không ngủ được, nhắm mắt lại và đếm. Cuối cùng thì tôi cũng hơi buồn ngủ. Khi bắt đầu mơ hồ, tôi đột nhiên cảm thấy có gì đó kỳ lạ cách một lớp khăn lụa đang thổi vào mặt tôi. Tôi tỉnh lại ngay, tất cả lông trên người đều dựng lên. Tôi mở mắt ra, không tìm thấy gì. Nhưng khi tôi nhắm mắt lại, hơi thở của hắn xuyên qua khăn lụa, thổi vào mặt tôi như lồng vũ. Không biết bao lâu rồi, hơi thở đã biến mất. Tôi đổ mồ hôi lạnh, kiệt sức, cả người loạng choạng mất ý thức. Lúc mở mắt đã gần trưa rồi. Trên điện thoại là mười mấy cuộc gọi nhỡ. Từ Ngải Khôn, tôi cố gắng gọi lại cho anh ấy. Ngải Khôn nghe được tình huống của tôi thở phào nhẹ nhõm. Không sao đâu, cứ như vậy kiên trì 7 ngày. Em sẽ được cứu. Tối sau 6 ngày nữa anh sẽ giúp em loại bỏ tai ác. Tâm trạng của tôi cũng cảm thấy thư giãn rất nhiều. Cả ngày không ăn cơm, cảm thấy bụng trống rỗng. Tôi tự đặt đồ ăn nhanh. Để không kết nối với nhân viên giao hàng, tôi bảo đối phương để đồ ăn ở cửa là được rồi. Sau khi thấy nhân viên giao hàng rời đi, tôi đợi 10 phút để mở cửa. Nhưng khi tôi mở cửa thì thấy nhân viên giao hàng không đi. Đó là một người phụ nữ ngoài 40 tuổi. Bà ấy không mặc quần áo giao hàng. Ánh mắt của bà ấy làm tôi cảm thấy hơi khó chịu. Ngay khi tôi muốn đóng cửa, người phụ nữ nói: xác chết chiêu hồn. Tôi sửng sốt, người phụ nữ đã đi vòng quanh tôi về phía phòng. Bà ta đi thẳng đến giường tôi, lấy khăn lụa lên. Bà làm gì thế? Trả lại cho tôi. Mặt người phụ nữ trở nên rất khó coi, trầm giọng hỏi: thứ này ai đưa cho ngươi? Đây là khăn lụa bạn trai tặng tôi. Đây là khăn chiêu hồn. Khăn chiêu hồn ở đâu? Thứ đó có thể tìm được ở chỗ đấy. Cô bé, cô cầm cái này, để lên cơ thể của bạn. Nó như chơi bóng rổ vậy, thứ đó và cô sẽ dung hòa. Tôi như bị sét đánh, đứng tại chỗ rất lâu cũng không nói nên lời. Người phụ nữ nhìn tôi sợ chết khiếp. Thở dài, bà ấy lấy ra một cái gương từ phía sau, đặt lên đầu giường. Mặt gương hướng vào trong, có thể cứu mạng cô. Bà ấy bỏ gương xuống và bỏ đi. Tôi ngây người ra rất lâu, không thể lấy lại tinh thần. Trong lông câu chịu đến một chút cũng không ăn được, bắt đầu nhớ lại từng chút giữa tôi và Ngải Khôn. Đột nhiên, tôi nhớ lại một chi tiết khiến tôi vô cùng hoảng sợ. Đó là thông tin cho thuê căn nhà này lúc đầu. Chính Ngải Khôn đã chia sẻ với tôi mới thuê căn nhà này. Đây là một sự trùng hợp, hay là Ngải Khôn cố ý? Tôi sống trong căn nhà này, liệu có trong kế hoạch của Ngải Khôn không? Lý trí nói cho tôi biết tôi không nên vì một người phụ nữ lạ không tin tưởng bạn trai của mình. Nhưng mà trong lòng lại có một cảm giác không ổn, đang muốn thay đổi. Nghĩ đến đây, tôi tặng cho một người bạn học đại học, đã gửi một tin nhắn WeChat nhờ cô ấy giúp tôi kiểm tra những chuyện trước đây của tình yêu. Lúc này tôi có một cảm giác rất tồi tệ. Ngải Khôn căn bản không phải là vô tình. Tôi đã tìm thấy thông tin cho thuê đó. Anh ấy cố tình để tôi sống trong căn nhà này. Nghĩ đến đây tay chân tôi lạnh cóng, hầu như không kiềm chế được sự run rẩy của cơ thể. Ngay lúc này, Ngải Khôn gọi đến rồi. Linh Linh, em sao rồi?
Tối nay nhớ tiếp tục làm theo cách anh dạy. Đặt khăn lụa lên mặt. Không biết có phải là tác dụng tâm lý không? Biểu tình và ngữ khí của Ngải Khôn đều giống như bình thường. Tôi đột nhiên cảm thấy anh ấy thật xa lạ. Ngải Khôn đã chú ý đến tình hình của tôi. Nhưng tôi sống trong ngôi nhà này, đó là một điều rất đáng sợ. Tôi sợ cũng bình thường, cho nên anh ấy cũng không nghĩ nhiều, chỉ là nhẹ nhàng an ủi tôi. Đừng sợ, trong 6 ngày nữa mọi chuyện sẽ kết thúc. Cúp điện thoại, tôi tìm kiếm một chút, tìm thấy gương. Đúng là từ xưa đến nay đều là vật trừ tà. Ngay lập tức, cảm thấy lời của bà giao hàng kia lại đáng tin mấy phần. Vì vậy, tôi cầm lấy chiếc gương mà người phụ nữ đó để lại trên tủ đầu giường. Đêm đó tôi nghĩ mình sẽ không ngủ được. Nhưng có lẽ là mấy ngày nay không ăn được gì. Nguyên nhân do quá độ nên cơ thể tôi rất yếu lên giường. Tôi mất ý thức và ngủ thiếp đi. Khi tôi mơ hồ, đột nhiên cảm giác như có người lại thổi vào tôi. Và lần này gần hơn. Lạnh lùng tỉnh dậy, thứ đó lại mất tích. Tôi đưa tay ra và chạm vào chiếc khăn chết mà tôi đã ném sang một bên. Kết quả cơ thể như bị nhiễm trì, hoàn toàn không kiểm soát được. Tôi không chạm vào khăn lụa, nhưng chạm vào gương trên tủ đầu giường. Chiếc gương ban đầu được đặt hướng về phía tôi, bị đánh chuyển hướng. Mặt gương ở trước giường. Tôi vô thức nhìn vào gương. Cái nhìn này, linh hồn của ta suýt chút nữa bay thẳng ra khỏi cơ thể. Trong gương bị đóng băng là một khuôn mặt tròn sáng. Đó là khuôn mặt của một người đàn ông kỳ lạ, cứ đứng yên nhìn chằm chằm vào gương. Đột nhiên chiếc gương giống như có phép thuật, hút người đàn ông vào. Tôi ngồi trên giường, thở phào nhẹ nhõm. Tôi cầm điện thoại lên muốn gọi cho Ngải Khôn, nhưng không biết tại sao điện thoại không gọi được. Không biết bao lâu rồi, tôi đã bất tỉnh. Đột nhiên tôi bị tiếng chuông video đánh thức. Là Ngải Khôn gọi. Linh Linh, tối qua, có phải em không đắp khăn lụa lên mặt không? Tôi đã bị sốc. Sau đó nó làm thế nào anh nhìn ra? Làm thế nào anh nhìn thấy nó? Thứ đó chỉ ở phía sau em. Bây giờ, Linh Linh đã đến trên vai em rồi. Một hơi lạnh từ đỉnh đầu tôi, lạnh đến thấu xương. Tôi không thể nói một câu hoàn chỉnh. Lời nói lắp ba lắp bắp. Đã nói với Ngải Khôn và về người phụ nữ giao hàng. Ngải Khôn sau khi nghe xong im lặng rất lâu, mới bình tĩnh nói. Đừng bao giờ tin bất cứ điều gì từ nhân viên giao hàng đó. Chiếc gương đó là gọi ma. Bà ấy để gương hướng về phía em. Cái đó từ trong gương bỏ ra, trực tiếp lấy mạng ngươi. Vậy em và người đó không có thù oán gì? Tại sao bà ta muốn hại tôi? Sắc mặt Ngải Khôn càng ngày càng khó coi. Sau đó nói, thông tin khiến tôi dựng lông tóc gáy. Bởi vì bà gái giao hàng đó không phải là người sống. Bà ta là một hồn ma, chỉ có thể lang thang trong tòa nhà này. Nói xong câu này, video lại bị hỏng một cách khó hiểu. Tôi ngồi trên giường. Bà ta là nhân viên giao hàng, hôm qua còn giao hàng cho tôi. Tôi đột nhiên nhớ ra món hàng đó, tôi vẫn chưa mở. Tôi lập tức vào phòng khách mở đồ ăn mang. Bên trong là bánh ngọt, của cống phẩm mà người sống tặng cho người chết. Thậm chí còn có hương trúc và tiền giấy. Và tôi chợt nhận ra, mỗi lần nhân viên giao hàng đến gõ cửa đều là gõ 4 lần. Ngải Khôn đã nói với tôi trước đây, trong phong thủy học, người gõ cửa là 3 lần, có 4 cái là ma. Đột nhiên có tiếng gõ cửa. Nghĩ rằng nhân viên giao hàng đó thực sự là ma. Có ai ở nhà không? Cô đã nghe lời tôi nói, phải không? Bạn có thấy anh ấy không? Người bị bước đến đường cùng ngược lại có dũng khí. Bà biết gương sẽ chiếu thấy ai không? Bà biết ông ta, tôi thật sự muốn cứu cô. Bà ta nói vậy, tôi triệt để nổi giận rồi. Bà là ai? Chúng ta không biết nhau. Ngươi có lý do gì để cứu ta? Tôi cũng như cô, bị mắc kẹt ở đây không ra được. Nhưng cô vẫn còn cơ hội. Tôi không muốn cô ở đây như tôi. Tôi muốn cứu mạng cô. Về việc có thể sống sót hay không, nó phụ thuộc vào tạo hóa của chính cô. Giọng nói của người phụ nữ dần dần biến mất. Tôi cũng chậm rãi thở một hơi. Lúc này điện thoại di động lại đổ chuông. Bạn học đại học của tôi gọi cho tôi. Tôi nhờ cậu ấy giúp tôi điều tra Ngải Khôn. Tôi vừa nghe máy, tôi nhận được một tin nhắn khiến tôi nghi ngờ cuộc sống. Linh Linh, có phải cậu đổi gió không? Nếu không tại sao lại yêu tên cặn bã như vậy? Tôi đã bị sốc trước khi nghe điện thoại. Thật ra tôi đã quyết định tin tưởng Ngải Khôn rồi. Dù sao người giao hàng là ma. Chuyện này đã làm rõ rồi. Bây giờ lời nói của bạn học khiến tôi nhận ra
không phải là loại trừ nhân viên giao hàng. Tôi có thể tin tưởng ngài Khôn. Ngài Khôn sao thế? Người đàn ông này lúc học đại học luôn yêu Hoa Khôi lớp chúng ta. Hai người tình cảm rất tốt. Ngài Khôn từng nói đời này không phải Hoa Khôi không cưới. 723, 0 giờ 26 phút 4 giây, 800 Hoa điểm Khôi đến đột nhỏ nhiên hơn phát 0 hiện giờ tế bào 26 B phút rất 7 thấp. giây 066. Rất có thể Kết là quả bệnh là bạch trong cầu. nửa đầu năm nay, Ngài Khôn lập tức vứt bỏ cô ấy. Cậu ở với Ngài Khôn yêu nhau khi nào? 3 tháng trước. Cậu đúng là heo. Ngài Khôn và Hoa Khôi cũng đã chia tay từ 3 tháng trước. 4 năm, Ngài Khôn yêu Hoa Khôi 4 năm. Chia tay tuyệt tình như vậy, còn quay đầu lập tức tìm người yêu mới. Linh Linh, người đàn ông này không thể tin được. Nhưng bây giờ nhà bên này của tớ đang rất rối. Bạn cùng phòng của tớ đi ra ngoài và bị giết. Bây giờ ngoài Ngải Khôn ra không còn ai có thể giúp tớ nữa. Mà, cậu chắc chắn chứ? Không phải tai nạn xe à? Tớ đã xem tin tức rồi. Vì vậy tôi và Nhụy Văn nói chuyện về những chuyện đã xảy ra. Sau khi suy nghĩ một lúc, Nhụy Văn nói: cho dù là khăn lụa hay gương, cậu đều đừng dùng nữa. Trước đây tớ cũng từng học một chút thuật trừ tà với ông nội. Theo thời gian 5 ngày sau là lúc khí dương mạnh. Và cậu là một cơ thể âm. Lúc đó, thứ đó sẽ xuất hiện mầm bệnh để xâm chiếm cơ thể cậu. Tớ sẽ đến giúp cậu đưa nó ra. Nhưng, bây giờ tớ cần về quê lấy chút đồ trấn tà trước. 5 ngày sau, lúc 12 giờ đêm, tớ sẽ cùng cậu đối phó với chúng. Mấy ngày nay cậu ở trong khoảng từ 12 giờ đến 5 giờ sáng. Đừng ngủ. Sau 6 giờ, bạn có thể nghỉ ngơi. Bình minh có thể phá vỡ mọi điều ác. Nghe Nhụy Văn nói vậy, tôi cũng chỉ có thể cứng rắn chống lại. Tôi nhìn đồng hồ. Bây giờ mới 2 giờ rưỡi. Có nghĩa là tôi còn 2 tiếng rưỡi nữa. Khi tôi mơ hồ, cuối cùng cũng đến rồi. Tôi cũng nhắm mắt lại. 5 ngày sau vào đêm tối, cửa bị gõ. Lần này là 3 tiếng gõ cửa. Tôi nhìn vào mắt mèo. Quả nhiên là Nhụy Văn. Tôi mở cửa ra, chỉ thấy cô ấy cầm một cái bình đi vào. Mấy ngày nay cậu không nghỉ ngơi tốt phải không? Tôi gật đầu. Sau đêm nay sẽ ổn thôi. Đây là bột trừ tà tôi đặc biệt mang từ quê nhà về, khắc tất cả tà ác. Lát nữa dù có ai gõ cửa cũng đừng mở cửa. Sau khi con ma đó hiện lên, tôi sẽ dùng loại bột trừ tà này để hắn hiện nguyên hình. Lúc này còn chưa đầy 10 phút nữa là đến nửa đêm. Đột nhiên ngoài cửa vang lên tiếng bước chân. Tiếng bước chân càng ngày càng gần, cho đến khi cửa được gõ. Tôi và Nhụy Văn nhìn nhau. Ai? Anh đây, bạn trai của em, Ngải Khôn. Mở cửa. Ngải Khôn, lúc này hắn tới đây là để đoạt thân thể của tôi sao? Anh đến đây làm gì? Em nói vậy. 7 ngày rồi, anh sẽ giúp em xua đuổi tà ác. Chẳng lẽ em muốn giống như Giao Giao sao? Anh ngửi thấy một mùi kỳ lạ. Linh Linh, trong nhà có ai khác không? Lúc này Nhụy Văn tiến lên. Anh đừng nói dối Linh Linh nữa, đồ khốn kiếp. Nếu không lát nữa sẽ đá anh ra ngoài. Bên ngoài yên tĩnh một lúc. Linh Linh, đừng tin cô ta. Anh vừa ngửi thấy lạ, luôn tò mò. Trong phòng có mùi bột ngũ độc. Nhà cô ta là luyện xương. Chắc cô ta đã nói với em rằng em là một cơ thể âm hộ phải không? Cô ta tìm em để luyện hóa em. Cơ thể âm hộ khi luyện, xương được tạo ra là mạnh nhất. Em không tin thì xem tin nhắn anh gửi đi. Tôi mở điện thoại ra xem. Ngải Khôn quả nhiên đã gửi tin nhắn cho tôi. Bột ngũ độc mùi như hoa đào, có bọ cạp, tắc kè, rắn, nhện hợp nhất thành, là một sinh vật cực kỳ hung ác. Hoa đào thực sự và bột trong lọ có mùi giống nhau. Tôi không thể không nhìn vào tờ giấy. Đừng tin anh ta. Chờ đến khi tứ âm trôi qua, hắn không thể thành công. Sau đó chúng ta sẽ diệt trừ ma quỷ quấy rầy cậu. Nhụy Văn, im đi. Nói đi. Nếu cô dám chạm vào một sợi tóc, tôi sẽ không để cô đi. Ngay khi hai người cãi nhau không thể dừng, tôi đột nhiên phát hiện phía sau có tiếng động lạ. Nhìn lại, chỉ thấy một người toàn thân hắc khí. Nhụy Văn không thể né tránh, bị ngã xuống đất không thể nhúc nhích. Nếu cậu luyện nó thành xương, ta lập tức đi tìm cơ thể trí âm. Người luyện xương không thể dùng xương, khác gì với cá mắm. Ta giết người trước, người lại đi cướp thân thể của cô ta. Tôi tê liệt ngay lập tức. Chuyện gì vậy? Làm sao bà ta vào được đây? Linh Linh, có chuyện gì vậy? Có phải là bà giao hàng đến không? Hôm nay anh đến đây để đối phó với bà ta. Cho anh vào.
Nếu không Nhụy Văn và em sẽ bị bà ta giết. Tôi hoảng hốt đi ra cổng. Mở cửa ngay. Ngải Khôn vừa vào cửa, rồi lấy ra một cái gương bắt ma vào trong. Lúc này, Nhụy Văn dính đầy máu. Ngất đi. Ngải Khôn thở phào. Cũng may lần này kịp thời. Lần này sẽ không có ai đến cướp thân thể của em đâu. Cảm ơn anh. Xin lỗi. Lúc trước còn nghi ngờ anh. Không sao, em là người ngoài cuộc. Lần đầu tiên tiếp xúc với loại chuyện này, không thể tránh khỏi sẽ xuất hiện tình huống này. Nói xong tôi sẽ dựa vào Ngải Khôn. Thật tốt khi có anh. Linh Linh, ngày này anh đã đợi 10 năm. Cuối cùng cũng đợi được đến ngày này rồi. Tay tôi mềm nhũn, ngồi trên mặt đất thở hổn hển. Đừng lại đây. Xin lỗi, Linh Linh. Tôi thực sự cần Miểu Miểu. Nhưng trong thời gian này anh rất tốt với em. Em cũng nên biết đủ rồi. Miểu Miểu cái gì? Đừng tới đây. Quên đi, dù sao có thời gian anh sẽ nói cho em biết. Con ma bị nhốt trong căn phòng này, đó là Miểu Miểu và cha cô ấy. Tôi đã hợp tác với cha cô ấy. Tôi sẽ giúp ông ấy siêu sinh, anh ấy giúp Miểu Miểu hồi sinh. Nhưng vì thời gian quá ngắn, em lại không tin chuyện ma quỷ. Lạ. Anh đành phải để ông AC loại bỏ Như Yên và Giao Giao để phá vỡ rào cản tâm lý của em. Lúc này cha cô ấy không xuất hiện. Chắc là bị các người loại bỏ rồi. Nhưng cũng không sao. Miễn là em ở đây, anh có thể hồi sinh Miểu Miểu rồi. Hóa ra là ngươi làm hại chúng tôi. Thằng này sống trên đời hại nhiều người như vậy, nên xuống địa ngục. Linh Linh không ngờ. Em học được khi nào? Vậy còn biết chiêu hồn. Và các ngươi đã chết rồi, còn tới làm gì nữa? Xem ta thu hồi các ngươi. Chết tiệt cái gương diệt quỷ của tôi. Ai đã lấy trộm chiếc gương diệt quỷ của tôi? Tôi rút cái gương ra khỏi túi. Ngải Khôn, đừng trách em. Anh muốn hại em trước. Sau đó Như Yên một đao đâm vào hắn ta. Ngải Khôn dần dần ngừng đấu tranh. Cảm ơn mọi người. Trong trường hợp này, tớ cũng chỉ có các cậu có thể tin được thôi. Không sao, tất cả là vì tôi đã tin sai lời nói dối của người đàn ông đó. Chủ yếu là liên lụy đến Như Yên. Bây giờ thù lớn đã báo, tớ cũng yên lòng rồi. Linh Linh, cậu phải sống thật tốt. Đúng vậy, Linh Linh. Cảnh sát sẽ đến sớm thôi. Cậu cứ sống nốt phần còn lê kêu chúng tớ đi. Giao Giao nói xong, tôi cũng ngất xỉu. Khi tôi thức dậy lần nữa, liền xuất hiện ở bệnh viện. Bên cạnh có 2 cảnh sát. Nghe nói cô tỉnh rồi, chúng tôi có một vài câu hỏi cần hỏi. Xin hỏi bây giờ có tiện không? Tôi gật đầu. Thời gian gần đây, bạn cung phòng của bạn Như Yên, Giao Giao, bạn trai của cô Ngải Khôn đều chết oan. Bạn thân Nhụy Văn trở thành người thực vật, có biết gì không? Vì vậy, tôi đã nói với cảnh sát những gì đã xảy ra với tôi. Cảnh sát cau mày sau khi nghe xong. Xem ra hắn rõ ràng không tin. Thưa cô, bây giờ là xã hội pháp quyền. Đừng nghe mấy vụ thần quỷ trước kia. Nhưng sự thật là như vậy. Các anh không tin thì chỉ có thể đi kiểm tra giám sát. Đó là tất cả những gì tôi biết. Tôi còn một câu hỏi nữa. Chúng tôi tìm thấy phòng của bạn. Trước khi chết có một người vô danh mua bảo hiểm tai nạn cho họ. Chúng tôi đã kiểm tra rất lâu nhưng không tìm thấy người này. Có biết người này không? Tôi cũng không rõ lắm. Chúng tôi chỉ sống cùng nhau thôi. Tôi cũng chưa từng nghe chuyện này. Được rồi, chúng tôi sẽ kiểm tra rõ ràng. Sau một thời gian tôi sẽ được xuất viện. Tôi quay lại căn nhà tôi thuê. Vừa vào nhà, chỉ thấy một cô gái đứng ở phòng khách chờ tôi. Xin lỗi. Không ngờ vì tôi ra đi, Ngải Khôn sẽ làm chuyện này. Không cần để ý, từ khi sống ở nơi này, tôi biết điều gì đó kỳ lạ sẽ xảy ra. Tôi cũng chỉ tương kế tự kế thôi. Cô biết 2 người bạn cùng phòng của cô sẽ chết sao? Không phải. Khi lần đầu tiên nhìn thấy cô, tôi mới biết. Tôi đã kiểm tra thông tin của cô. Cô và Ngải Khôn là bạn thời thơ ấu và cùng ngày sinh với tôi. Tôi biết Ngải Khôn sẽ đổi hồn cứu cô. Và người giết họ là Ngải Khôn, không phải tôi. Tôi chỉ đang kiếm lợi ích cho bản thân thôi. Không ngờ cô lại lừa cả ma. Nếu họ biết sự thật, họ sẽ không để cô đi. Cô biết đấy, cô có thể đã cứu họ. 2 sinh mệnh đang ở trước mắt cô chết như vậy. Cô sẽ không tự trách mình sao? Tại sao tôi phải đi cứu họ? Bây giờ họ đã trả thù rồi. Đã sớm không còn oán nghiệt và buông tha hay không buông tha. Và nếu nói tự trách, sao cô không ngăn cha cô đừng giết họ? Không phải cô cũng muốn sống lại sao?
Cô không phải cũng nhìn thấy hai sinh mệnh sống cứ như vậy biến mất trước mắt cô sao? Được rồi, nói nhiều cũng vô ích, chúng ta sẽ không bao giờ gặp lại nhau nữa. Sau đó tôi thu dọn hành lý và rời khỏi nơi này.